Hello anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Zero Win Zero Thầy Chính Bi. Rất vui vì hôm nay được gặp nhau với những clip. Thì hiện tại hôm nay chính là ngày Valentine. Hôm nay có một người bạn của mình rủ mình chơi Gunny Mobi. Thì thành ra hồi tối hôm qua mình có tải về chơi thử và thấy nó cũng khá là phê, khá là ghiền. Hiện tại mình đang khá là ghiền rồi. Thì server chơi là gà tình nhân nha anh em. Nếu những bạn nào muốn chơi cùng mình thì có thể là vào CH Play hoặc App Store tải Gunny Mobi về, sau đó vào server mới nhất là server gà tình nhân nha. Tại vì ta đang là ngày Valentine thì cũng chúc anh em một ngày Valentine vui vẻ luôn. Nói chung là ăn chơi vừa phải thôi, ăn chơi bình tĩnh thôi nha anh em, đừng có quá mức là chết đấy. Hiện tại thì mình cấp 18 rồi nha anh em, cấp 18 và bây giờ mình sẽ trải nghiệm một số thứ trong game. Như thường lệ chúc anh em một ngày vui vẻ và xem clip nhớ like video, đăng ký kênh, ấn vào đăng ký kênh, subscribe ủng hộ cho mình nha. Hiện tại mình có thư gì nè, mình mở nhỏ lại chút ha, chắc được rồi đó. Hiện tại thì mình có được một hộp quà, đây là hộp quà gì này gì đây, chắc là hộp quà gì đó, hơi lát vô mở cũng được. Mình được 2 hộp nha anh em, hôm qua mình cũng nhận được 2 hộp, hôm nay được 2 hộp nữa, ngon nha. Chắc là chọn hết xóa đi, tại vì mình nhận hết rồi. Quà ngày này là gì đây, đã nhận trong 1 giờ là nhận nhân đôi kinh nghiệm. Cái này là được xu khóa, ok. Cái này là phúc lợi gì đây không biết, cái này là gì đây, cập nhật gì đây, tại nội dung tiếp theo hả, cái này là gì đây ta. Cái này thì nó bắt chúng ta tải để làm nhiệm vụ sao đó. Hồi tối mình đã tải rồi nhưng mà hình như không được, nên chúng ta có thể ẩn đi cũng được, lát nữa tính sao. Thẻ thần này là gì đây, phúc lợi thì chúng ta sẽ nhận online được 1000 vàng gì nè. Rồi điểm danh nè, điểm danh này mới điểm danh rồi. Rồi ngoài ra thì chúng ta sẽ nhận quà trong đây. Đấy, hôm nay thì chọn cái này, đăng nhập liên tiếp. Hôm qua mình đăng nhập 1 ngày nhận được cái này rồi. Bây giờ đăng nhập 2 ngày thì được gì đây, như là bùa may mắn, rồi 10 cái kinh nghiệm luôn, level 5 luôn anh em. Nóc cái này chắc là lên cấp luôn ấy. Rồi nhận luôn nè. Gì đây, cái này là nhớ gà cuối tuần. Đấy, anh em vào đây anh em nhận quà nha. Nếu anh em không chơi anh em vào đây làm nhiệm vụ cũng như nhận quà nha. Người ta đang có ưu đãi trong chỗ này. Ui, tích lũy đăng nhập 1 lần là được cái gì đây, yêu phải thể hiện cho người ấy biết. Mình nhận được sô cô la nha anh em. Rồi cái gì nữa đây, đổi sô cô la nè, được được kinh nghiệm nữa. Trời ơi nó ngon lành, quá nhiều đồ luôn anh em. Giờ mình sẽ vào túi nha. Hiện tại đây là nhân vật của mình được tặng cái boomerang cộng 7 nè anh em, chứ thật ra không phải của mình đâu, được tặng thôi nha anh em. Hình như là được mấy ngày á, còn 3 ngày nè, sắp hết hạn rồi. Bên đạo cụ đây mình mở cái hộp đi. Mấy cái hộp này mình mở mình có đâu rồi ta, đây. Đâu phải, 2 cái hộp vừa rồi nhận được là hộp này phải không, chắc là vậy. Được xu khóa 200 nữa, quá nhiều đồ luôn. Rồi xong, giờ mình nóc 30 bình kinh nghiệm này, không biết lên tới đâu luôn á. Mở hết luôn đi. Lên cấp nhiêu rồi, 23 phải lên 23 luôn, phải thật. Rồi ok, được vàng nữa, tu luyện thì cái gì đây. Nhớ mình hôm qua mình có tu luyện mà, hình như phải tải đó mới có tu luyện. Rồi quả trứng gì đây, trứng khủng long, mở nhận 10 mảnh bét hả, mảnh mầm xanh nhân 10. Rồi ok, một số đồ đạc khác. Đạo cụ thì ở đây không có gì khác nữa nhờ. Rồi hết rồi, có cái hộp gì đây, hôm nay leo qua level 20, mình 23 rồi, mình mở được rồi. Ok. Không có gì hết nhờ. Tào lao thế, đồ tào lao. Rồi thôi được rồi. Có cái gì nữa nè, học đường Gunny lại có quà nữa anh em ơi. Gì đây, nhận quà đạt level 19 và đạt level 20, level 21 là được quà này. Đấy, 5 hộp quà nữa anh em thấy không, quá ngon lành. Trời ơi, quà đó là ngập luôn. Anh em nhớ truy cập vào Gunny Mobi và chơi server mới nhất, server gà tình nhân nha. Đấy, những bạn muốn chơi chung mình thì anh em có thể vào server gà tình nhân này. Thì chúng ta sẽ vào kết bạn này, đi đánh với bạn đấu trường khá là vui. Hộp gì đây, level 25 thì mình chưa đạt, chưa mở được. Túi quà đá lam là cái đá gì đây mình không biết luôn. 5 hộp quà gì đây, túi quà đá đỏ. Sao toàn đá không vậy hộp gì đây, hộp trang sức, nhận được vĩnh cửu. Rồi ok, thôi được rồi. Giờ mình sẽ đi đấu trường cho anh em xem nha. Bản đồ kho báu gì nè, có 3 lắc xí ngầu gì nè, đổi thủy tinh là cái gì, không phải, lắc xí ngầu. Yes, được thủy tinh liền. 1 2 3 4 5 lại được 8 cục nữa. Tiếp đây,
1 2 10.000 vàng, trời ơi nó là phê anh em à. Ủa gì đây, lần này tốn xu mới được hay sao á, thẻ thần là không được này. Rương may mắn hả, hiện tại mình có 200 vàng, ngàn vàng, cho nên chắc là mình sẽ mở liên tục để mình kiếm một cái vũ khí mình chơi sau này. Ok, vậy là không được gì hết anh em ơi. Ui, mạnh boomerang làm gì, không thành công. Tiếp tục nha. Ui, được cái gì vậy? Ủa mình vừa thấy mình được cái gì nhỉ? Một cái vĩnh cửu, một cái thiên vũ đúng không? Cái này thiên vũ, cái này là vĩnh cửu nè, không có gì đặc biệt nhỉ. Ủa mình không được cái vũ khí đâu luôn á hả? Đen thiệt anh em à. Có nhiệm vụ luôn nè. Yes. Đó, kinh nghiệm đó là phê anh em. Một số cái chia sẻ đây nè, chia sẻ đây sẽ nhận được kinh nghiệm nha anh em. Rồi thôi giờ mình vào phòng game mình đánh cho anh em xem. Hiện tại mình cấp 23 rồi và lực chiến là bao nhiêu ta? Lực chiến là 4k4. Nếu mình lên hình như 5k là như có nhiệm vụ hay sao á, đạt 5k là có nhiệm vụ ấy. Nhưng mà hơi khó, bây giờ trả lên được 5k luôn anh em. Giờ cường quá cái đây. Tiệm rèn nè. Cường quá đâu ta? Ủa sao không thấy cường quá ta? Không thấy cường quá luôn anh em ơi. Cái này dắt vàng hả? Cường quá ở đâu trời? Mình nhớ nhấp vào vũ khí là cường quá hay sao á. Đây, nhấp cường quá cái áo thử coi. Cường quá nè anh em. Đó. Ủa cái này cái bùa gì đây? Cướp cường quá cộng 3 thất bại sẽ giảm cấp dùng bùa ma thuật cường quá thất bại. Nó cho nó không có rớt anh em. Tỷ lệ là bao nhiêu phần trăm vậy ta? Chán chưa? Lên luôn đi. Hiện tại đang cộng 2 nè. Giờ là cộng 3. Giờ sẽ là cho lên cộng 4 luôn nha. Tốn như vài viên đá cường quá hay sao á. Ok. Cộng 4 rồi. Cộng 5 luôn đi. Gì? Cường quá bùa ma thuật bị rớt gì đây. Rồi lên rồi nè. Cộng 5. Đó thấy chưa? Nice. Thôi ơi nó là phê anh em, tập chiến vô rồi. 4k6 rồi, thôi bỏ đi, đây đánh cho rồi đi anh em. Chờ cái này lâu quá, không bao giờ lên nổi. Lại có một cái gì đây? Được Valentine thì phải. Ui cái này cái gì mà ghê vậy? Quá trời đồ luôn nè. Phê nha. Giờ đánh phòng game cho anh em xem nha. Mình cấp 23 rồi cho nên. Rồi gặp 29 luôn sao chơi. Bỏ tay luôn. 23 gặp 29 sao đánh. Gặp Giang Kyo hả? Chắc có đánh mình cái chết queo luôn quá. Rồi thanh niên đang bò anh em. Sử dụng 44. Đây là 44 nè. Rồi nát tem. Rồi toàn luôn rồi đây ơi. Nó mới chơi mình cái mình đã muốn chết rồi. Ở chết cha mình chưa có cài đặt cái này rồi. Mình phải dắt chuột thôi. Này phải dắt chuột thôi chứ giờ biết sao. Đúng không? Mày trời, giờ mình sẽ bâu nó nha anh em. Sẽ bâu nó. Quan trọng là trúng hay không thôi. Yes, hụt rồi. Ui không xi nhê luôn kìa. Trúng nhưng mà không xi nhê. Hình như nó còn 9 với có một bét rồng luôn rồi nè anh em. Cấp 25 hình như là đã có bét rồi thì phải. Rồi giờ phấn đấu lên 25 là ok. Bốc hơi. Như là mình đã bốc hơi và chết. Rồi ok, không sao mọi thứ có thể làm lại. Có sát thương có thể lật bài rồi cho anh em. Trong này thì nếu mà các bạn không sát thương thì không lật bài được. Được 500 vàng này con, mày chỉ được 100 thôi. Ngu người. Ui. Sinh nhật lần thứ 5 hả? Nimobi sinh nhật lần thứ 5 hả? Ghê. Để mình có nhiệm vụ vô mình nhận. Thấy ra. Có nhiệm vụ là phải nhận liền. Một cái đĩa bay hả? Không biết dùng để làm gì. Hiện tại thì phó bạn thì mình cái gì đây? Vượt mê cung kiến ma ải 2. Dễ mà. Cái này là như là cần đi cái mê cung anh em. Chơi luôn. Chúng ta đi mê cung kiến luôn nha. Tận dụng lúc đang có cái boomerang cộng 7 thì chúng ta nên đi các kiểu đi. Ít bữa hết là không biết làm sao luôn. Ok. Rồi cái này mình chưa có cài đặt mới đen hết chứ. Ui phải dắt chuột rồi. Nói chung thì muốn cài đặt thì bạn nhấp vô cũng có thể cài đặt được thôi. Cái này ta cài phím nè.
đây chỗ này nè anh em. Này là chọn D nè, này là A nè, này là cái này đi đó, bắn thì chọn dấu cách rồi xong đó, đơn giản thôi mà. Ok, mê cung ngoại 1 này khá đơn giản nha, là viên kiến con này thôi có gì đâu, được một rương, được một cái rương gì đó. Ui đồ ngon không nhờ, vượt loại 2 nha anh em. Loại 2 này là như đánh tiếp với mấy con kiến nữa hay sao ấy. Ồ tiếp tục với mấy con kiến thôi anh em, nhưng mà hình như là nhiều hơn. Lượt địch thua hết là 10 con, tổng cộng là 10 con. Rồi ở đây hơi xa nè anh em, nhưng mà không sao hết, bắn vẫn được. Hơi xa đó men, hơi xa đó men, chết hết liền. 2 con nữa anh em, 2 con nữa. Ui không tới luôn rồi, quá téo. Bò tới đúng rồi, bò tới chỗ đó đi, bò tới chỗ đó đây là vừa đẹp. Nice ngu người, bò tới chỗ quanh à. Rồi lại tiếp tục được một viên đá nữa rồi. Rồi ải 3, nhưng mà như nhiệm vụ đã bắt là ải 2 thôi mà anh em, cho nên thôi mình về nhận nhiệm vụ cái đã. Đó, chưa có nhiệm vụ liền. Hạ 5 kiếm này cũng xong luôn nè. Trời ơi nó lại ngon quá. Còn gì nữa không? Hiện tại phó bạn thì tiếp theo là giải cứu gà con thường. Không biết có ai đi không, mình đi ké cái ơi, chứ mình đi mình thì không nổi rồi đó. Cái này có giải cứu gà con dễ nè. Ủa giải cứu gà con dễ mình đi chưa mà sao nó bắt đi thường ta? Giải cứu gà con thường nè. Cứu gà con dễ như đi rồi hay sao á, không biết là đã đi chưa. Rồi thôi đi kiếm cái thường đi cho rồi. Mình sẽ tạo rom và để cho 2 người vào đi. Ủa đâu rồi? Ủa phó bạn đâu, sao không tạo được ta? Vậy nó không tạo được nha. Đâu rồi? Đây. Giải cứu gà con thường nè. Nhưng mà vật tư người mời, vật tư gì không đủ, không mời thì không tạo được. Xàm thiệt chứ. Cái tải đâu rồi ta? Để mình xem tải tới đâu rồi. 98% hả? 99%. Nãy giờ chưa xong nữa. Thôi chờ chìm 1% nữa đi. Hiện tại là được nè 14.000 rồi nè. 393 nè. Xong rồi nè. Đang giải nén vui lòng đợi hả? Này không biết tới khi nào mới xong nữa. Cái giải nén này nó kêu lâu lắm anh em. Ôi bỏ tay. Rồi tiếp tục đánh hồng game cho rồi. Đánh hồng game nha anh em. Bỏ tay, chờ cái đó lâu lắm. Ui sao mình có con gà vậy, hay vậy. Rồi gặp 27 luôn. Trời, vỏ trái cây vách vàng. Thôi bó tay, cố gắng sát thương nó để mở bài thôi anh em. Rồi búp cái hướng dẫn luôn, trật cái đâu nữa. Đầu đớn thiệt chứ, chạy đẻo thiệt, đã mạnh rồi còn búp hướng dẫn nữa. Không được lật bài luôn anh em, không sát thương là không được lật bài. Cày thiệt chứ, gặp mấy đứa mạnh không anh em. Mình biết vậy mình để cho nó cấp 10 mấy cho rồi, khỏi lên cấp gặp thằng cao thủ võ lâm thôi. Sao chơi? Ý, có người kéo mình nè. Một thanh niên 39 có cái lựu đạn dách vàng. Lựu đạn dách vàng có hình con rồng uốn quanh đẹp anh em. Ở bên đây thì có lu gạch dách vàng với lu gạch gì đây? Ủa lu gạch gì ghê ấy? Có phượng quang băng nữa kìa. Thôi toan rồi đó, biết thua rồi đó. Bắn nó đi, bắn nó đi. Rồi bên đây được đi trước là hiểu rồi đó. Mình sẽ chết trước, chắc chắn là như vậy. Mình lúc nào cũng chết trước. Ok thanh niên 39 chết trước luôn, ngầu loài. Rồi mình cũng sẽ tới sớm thôi anh em, chứ không thoát được đâu. Không thoát được đâu con trai. Nó đen không cần diễn tả luôn ấy. Rồi toan luôn, 444 luôn, hiểu luôn rồi. Thôi thay em. Toan rồi ông giáo. Ôi có rồng với phượng với chim băng hả, ghê. Ui xồi ôi cái lu gạch. Mẹ cái xe gạch với lu gạch gì nữa. Bỏ tay đây mà. Đánh gì đâu mà thua hoài vậy. Giờ hết thắng nổi vậy. Thậm chí là không được lật bài nữa. Nó đánh với ông này xui quá, thôi kích ông ra đi.
Đèn thiệt chứ. Thôi ông ra chỗ khác chơi giùm tôi nha. Thôi mình sẽ không kích đâu. Trà đào anh em, tên là trà đào. Thôi mình sẽ tự thoát tự tạo room khác chơi cho lành. Rồi gặp 28 nữa. Trời trời, khổ thiệt luôn, khổ thực sự. Có 28 thì chắc là có bet rồi đúng không? Ô, thanh niên này chưa có bet hay sao á, thể lực khá yếu nè. Bây giờ mình sẽ bắn góc 50 đi. Một cái bản đồ này là ok, cái này chắc tầm 40 là trúng. Hụt họ. Ui sao nó hồi máu lên lại rồi. Á đù, chiêu thức gì? Á đú hướng dẫn kìa. Ma chi đẻo. Không chết đâu, thấy chưa, mình biết mà. Giờ mình có tool nè, mày toan rồi, mày toan với tao rồi. Giờ mình sẽ bắn số 1 là mình sẽ có tool chắc luôn. Hụt họ các bạn ơi, hụt họ. Rồi xong rồi đó, nó xong rồi đó anh em. Giờ mình bâu rồi nó chết chắc nè. Ui không có tool à, kỳ lạ nha. Thôi nhấp thả cho rồi đi. Rồi nó bâu mình chết queo luôn rồi. Ê, hình như cái này có thể là nó bắn vô mặt nó nè. Cái này nó bắn vô mặt nó nè anh em. Ui hụt rồi. Bây giờ mình nhấp thả là sẽ có tool nha anh em. Nhấp thả là sẽ có tool đó, nhấp thả là sẽ có tool, được chưa? 14 bầu nè, mày chết cha mày. Nhẹ thôi, tại vì gió đẩy hơn hồi nãy. Ủa nó đâu rồi? Chết không? Chết không? Mình nói mà anh em. Cấp 28 là ngon hả anh em? Cấp 28 là ngon hả? Cấp 28 giết luôn, không tha. Lật bài ở đây luôn, trăm vàng. Ai bỏ. Ui nãy giờ quay 17 phút luôn rồi anh em, gắt vậy. Thôi tiếp tục đi. Mình sẽ cố gắng chơi thêm một hai trận nữa. Có nhiệm vụ nè. Hết. Cái tải chưa xong nữa ta. What the hell. Đã hoàn tất nhưng mà kêu giải nén. Má xàm thiệt chứ. Ở đây thì mình có cái nhiệm vụ vua gà để mình xem lại nhiệm vụ vua gà nha anh em. Đây nhiệm vụ vua gà nè. Ôi cái chưa xong nữa, thắng liên tục 3 trận ở sảnh tự do là sẽ có nhiệm vụ. À hình như là mỗi ngày nó làm mới sao ấy. Hiện liên thắng tối đa 1 trận. À vậy là phải thắng 3 trận. Trời ơi khó lắm luôn ấy. Giờ lên cấp dày rồi sao win nổi. Rồi cố gắng win 3 trận đi. Ý level 17. Cuộc vui. Có chuyện vui để coi rồi đem. Ui. Tèo. Thoát luôn rồi. Còn kè cũng được, win là được anh em ơi, đỡ đánh nhau. Rồi không sát thương hết lật bài luôn. Đỡ phải đánh nhau anh em, mất thời gian. Mang đại đi, nào cũng được. Ngon anh em. Rồi còn trận này là mình có nhiệm vụ ở đó nha anh em. Đó 19. Cuộc vui lại đến rồi. Nó lại phê quá đi mà. Đây mình bò nè anh em. Bò lấy góc cho anh em. 8, 49, 50 đi. Cái này thì bắn tầm 40, hơn 40 một chút. Trời ơi nó bay luôn rồi. Rồi bỏ tay. Như vậy là ta chắc là giảm xuống. Trời mới vô nó win 44 mình luôn kìa. Thằng này muốn chết à. Trời ơi em làm gì thế. Em làm gì thế em. Trời ơi nhấp thả chết queo luôn. Quên rồi anh em. Có nhiệm vụ liền. Nó gọi là phê anh em à. Quá hay lại được 100 vàng. Xong rồi đúng không ta. Ủa sao lắc luôn rồi. What the hell. Rồi được rồi ok. Hết hồn tưởng đơ chứ. Vậy là mình vừa vào cái nhiệm vụ đó xong là giờ mình xong luôn rồi đó anh em. Quá ngon, anh em thấy ngon không. Ủa đâu mất tiêu rồi. Đây nhiệm vụ vua gà được 5 con gấu bông nè anh em. 20 đá cường quá rồi nè. Quá phê. Tác chiến Valentine thì chúng ta sẽ có nhiệm vụ thắng liên tục 3 trận nè. Đó. Rồi giờ mình quay lại cái vua gà coi thử coi. Bây giờ cái tiếp theo sẽ là gì nha. Ủa đâu mất tiêu rồi. Cái vua gà đâu rồi ta. Đây nhiệm vụ vua gà này xa thế nhỉ. Bây giờ là chúng ta cần là chiến đấu 20 trận hả. Ui sao nhiều thế, 20 trận đánh gì nổi. Ok, khó đấy, khó. Mấy cái này khó. Đội Valentine đó, nãy mình thấy có cái chỗ đội Valentine sô-cô-la nè. Gói quà Valentine.
Đâu rồi ta? Quà mỗi ngày thì nãy mình dẫn rồi đúng không? Thôi đâu mất tiêu rồi, thôi kệ đi. Đấy, nhận quà nè anh em. Thử thách gì đây? Ui trời ơi, có nhiệm vụ nữa nè. Xong 5 trận chiến đấu nè anh em. Nếu mà về đấu trường thì hình như là tìm 60 mảnh xe hơi các kiểu nữa. Nhiệm vụ quá trời luôn anh em. Nhiệm vụ quá trời luôn, mà có điều là không có rảnh để làm rồi. Cấp 23. Giờ mình cấp 23, lực chiến là 4 triệu 6. 46 phải lời. Phải lời cả lực chiến. Đây có tu luyện lại rồi nè anh em. Hiện tại thì với cái này level 7 hết rồi, 6 nè, level 8 nè, level 7, đây level 6 cho nên chắc là mình sẽ cho lên level 7 đi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tăng máu, tiếp tục tăng máu lên level 9 luôn nè. Đó, ghê chưa? Tăng tiếp 6 cục này cho nó luôn. Hết luôn. Rồi, được rồi đó. Lực chiến 4652. Rồi, có nhiệm vụ luôn, ngon lành, 10k kinh nghiệm nữa. Vẫn chưa lên cấp đâu anh em, cấp còn rất là trâu. Rồi bây giờ mình sẽ đánh nốt một trận cuối cùng rồi mình sẽ kết thúc clip nha anh em. Tất nhiên là anh em nếu mà muốn chơi cùng mình thì nhớ vào tại Winnie Mobi và vào server mới nhất, server gà tình nhân nha. Rồi ok, trận cuối nè. Rồi gặp 22 luôn. 22 thì chắc là cũng có thể lo được. Nếu mà thanh niên bắn gà thì chắc mình lo được. Chứ mới vô mà 444 là mình cũng chết. Chết cha rồi anh em. Mình hết di chuyển được rồi. Đây. Bò cái cục này không được ta. Thôi toàn rồi ông giáo. Ui, hơi mạnh tay rồi. Mạnh quá nha. Rồi mới vô búp hướng dẫn luôn, chơi kỳ vậy bạn. Không cho mình, nhưng mà những cái 4 này là không chết. Sao mà chết được bé em. Mơ à. Giờ mình phải chạy thôi anh em ơi. Còn đây mình bắn gốc nhiêu ta, gốc 58 hả? Có nghĩa là giờ bắn đây là được nè. Đó. Trời ơi, làm cho nó mất góc anh em, làm cho nó mất góc đi. Anh em này có một bộ trang phục đấu sĩ kiến khá là đẹp. Rồi nhân 44 chết mình luôn rồi. Ngon. Bây giờ mình có tool nha anh em, mình có tool nha. Nhưng mà chắc là mình sẽ bay qua, mình bâu vô cái mặt của nó. Nó bố láo thiệt. Này thì bố láo này. Đó, thấy chưa, có tool liền anh em. 14 bầu nè. Gió đẩy ghê quá vậy. Nếu mà chúng trực diện là chết á. Mày láo. Láo à. Quên liền anh em. Yes. Một cả 9 kinh nghiệm quá ngon lành. Rồi được ngàn vàng luôn. Trời ơi, nó lại phê. Nó lại là phê. Này, thế được rồi, chắc là mình sẽ kết thúc clip đây. Clip khá là dài rồi, 23 phút rồi. Cảm ơn anh em rất nhiều đã theo dõi clip Winnie của mình. Và nếu anh em thích thì đừng quên để lại một like, một subscribe, đăng ký kênh cũng như là những comment thật là nhiệt tình nha. Và tất nhiên anh em muốn chơi thì nhớ vào App Store, CH Play tại Winnie Mobi, vào server mới nhất, server gà tình nhân chơi cùng mình trong ngày Valentine nha. Ok.